Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm nhà tôi đột ngột mất điện. Hàng xóm điên cuồng đập cửa nhà tôi. Cầu cứu tôi. Chồng tôi lên cơn đau tim. Điện thoại nhà tôi bị hỏng. Làm ơn cho tôi mượn điện thoại gọi một cuộc. Mẹ tôi định mở cửa. Tôi vội vàng bịt miệng mẹ lại. Có một kẻ quái dị đeo mặt nạ ra người, đang dán mắt vào lỗ nhìn trên cửa. Lúc 2 giờ sáng, tôi thấy một bản tin. Thành phố này xuất hiện kẻ sát nhân độc ác nhất từ trước đến nay. Gây ra 5 vụ án mạng, hiện tại vẫn chưa bị bắt. Người dân được khuyến cáo cẩn thận khi ra ngoài ban đêm. Nhất định phải khóa kỹ cửa sổ, bất ngờ nhà tôi mất điện. Mẹ tôi, người nghiện xem phim, lập tức bật dậy. Tại sao lại mất điện thế này? Mạng cũng không có nữa. Đa, nhanh ra cửa kéo công tắc điện lên đi. Tôi thấy trong lòng không yên. Đưa tin tức trên điện thoại cho mẹ xem. Tôi nhìn danh sách mạng Wi-Fi trên điện thoại. Wi-Fi nhà người khác vẫn sáng đèn. Chỉ có nhà tôi mất điện. Mẹ tôi bảo tôi đừng nghi thần nghi quỷ vào buổi tối. Đừng xem mấy thứ này nữa. Chắc chỉ là nhà mình hết tiền điện thôi. Hóa ra là hết tiền điện sao? Tôi vội vàng nạp tiền điện trực tuyến. Điện thoại hiển thị số dư điện là 0. Mẹ tôi thường nói chuyện này không sao. Chắc là do hết tiền điện thật. Nhưng tôi cảm thấy càng lo lắng không đúng. Tiền điện nhà mình phải thiếu hơn 10 đồng mới bị cắt điện. Mẹ ơi! Đừng mở cửa nhé. Có gì đó không đúng. Trong đầu tôi hỗn loạn. Tôi chợt nhớ ra một chuyện. Lúc về nhà sau ca làm đêm, thấy tủ giày trước cửa rất ngăn nắp. Có tổng cộng 5 đôi giày nam, xếp thành 2 hàng ngay ngắn. Nhưng mấy đôi giày này không ai dùng cả. Bố tôi thường đi công tác xa. Trong nhà chỉ có tôi, mẹ, bà nội và 3 người phụ nữ. Tôi cố ý để mấy đôi giày này trước cửa, chỉ để tạo cảm giác trong nhà có đàn ông. Mẹ, có phải mẹ sắp xếp lại giày ngoài cửa không? Mẹ không đụng vào mà. Chắc là bà nội của con thôi. Bà hôm nay ra ngoài mà. Thì ra là bà nội sao? Nỗi lo trong lòng dần dần lắng xuống. Nhưng suy nghĩ lại, vẫn không đúng lắm. Bà nội đã 94 tuổi rồi, ngay cả cúi lưng cũng khó. Mẹ thực sự thấy bà sắp xếp giày sao? Đồ con ngốc, sao không thể là bà nội chứ? Chẳng lẽ bà không thể dùng chân đá vào sao? Tôi vẫn không yên tâm, vẫn đánh thức bà nội đang ngủ để hỏi. Bà nội có chút lặng tai, phải hỏi mấy lần bà mới nghe rõ. Bà không đụng vào giày ở cửa. Đồ của các con, bà không đụng vào. Không phải bà nội, chẳng lẽ là nhân viên dọn vệ sinh? Có lẽ tôi đã suy nghĩ quá nhiều. Nhưng trong lòng tôi, đột nhiên dấy lên một cảm giác bất an lớn. Mấy đôi giày đó, đều là tôi mua đồ cũ từ trên mạng. Kích cỡ giày đều không giống nhau. Tôi chỉ lo mua nhiều đôi. Hoàn toàn quên mất chuyện này. Chắc sẽ không ai phát hiện ra chuyện này đâu. Hy vọng là vậy. Tôi mở dữ liệu di động, nạp trước 100 tệ tiền điện qua mạng. Nhưng vẫn không có điện lại. Vì thế tôi bàn với mẹ, đợi trời sáng rồi ra ngoài thử kéo cầu dao. Nếu không được thì gọi ban quản lý. Tôi vừa nằm xuống, trong đầu đột nhiên nhớ ra một chuyện nhỏ xảy ra mấy ngày trước. Hôm kia, khi tôi vừa về nhà, phát hiện dưới cửa có dán một quảng cáo nhỏ. Lúc đó tôi còn quay video gửi cho ban quản lý. Lúc này, tôi cứ không thể yên tâm về chuyện này. Vì thế lại mở video đó ra xem. Xem đi xem lại, tôi đột nhiên cảm thấy bất an. Mẹ bật video đi. Trên tờ quảng cáo đó không có số điện thoại. Mẹ tôi cũng cảm thấy kỳ lạ. Có thể con chụp mặt trước. Số điện thoại có lẽ ở mặt sau. Không thể nào. Con đã chụp hết các cửa nhà tầng 7 rồi. Nhìn nhà khác cũng không có số điện thoại mà. Mẹ vẫn không hiểu. Không có số thì sao? Có lẽ người ta quên in thôi. Tôi cuống lên, vội vàng nói ra suy nghĩ của mình. Có thể tấm thẻ này không phải quảng cáo, mà là để kiểm tra xem nhà có người không. Nếu bị vứt đi nghĩa là nhà có người. Nếu thẻ còn ở đó, nghĩa là nhà không có ai. Mẹ tôi vội vàng muốn xuống giường, ra cửa bóc tấm quảng cáo đi. 2 ngày nay tôi bị cảm không ra ngoài. Bà nội thì bị đục thủy tinh thể, chắc chắn không thể nhìn thấy tấm thẻ quảng cáo đó.
Bây giờ mẹ ra bóc nó đi. Đừng để trộm nhòm mó nhà mình. Tôi vội kéo mẹ lại. Trong lòng tôi có một dự cảm xấu. Có lẽ tấm thẻ không phải do trộm để lại, mà là của kẻ giết người. Phải giữ tấm thẻ lại, để đối phương nghĩ rằng nhà không có ai. Tôi và mẹ rón rén xuống giường. Một người kiểm tra khóa cửa sổ, một người kiểm tra chốt cửa chính. Chốt cửa chính vẫn hoạt động tốt. Tôi ghé mắt vào lỗ nhìn để quan sát bên ngoài. Nhưng bên ngoài tối om, không thấy gì cả. Tôi trở về phòng ngủ, khẽ hỏi mẹ, mắt mèo bị hỏng sao? Không thấy gì cả. Mẹ cũng không biết, nhưng vẫn an ủi tôi. Có phải chữ Phúc dán trên cửa rơi xuống, chém mất lỗ nhìn rồi không? Chắc không sao đâu. Đột nhiên có người gõ cửa ầm ầm. Là giọng của một người phụ nữ trung niên. Cứu với, chồng tôi lên cơn đau tim. Điện thoại tôi bị hỏng rồi. Xin cho tôi mượn điện thoại của các người. Mở cửa nhanh lên. Mẹ tôi cầm điện thoại định ra mở cửa. Có lẽ là hàng xóm mới của căn 702. Chúng tôi vẫn chưa gặp mặt họ. Tôi lại một lần nữa giữ mẹ lại. Đêm nay xảy ra quá nhiều chuyện kỳ lạ. Phải cẩn thận. Khu nhà của chúng tôi là kiểu 2 thang 4 căn. Nhà tôi là căn 701. Căn 702 là hàng xóm mới dọn tới. Căn 703 là chị đồng nghiệp Văn Văn. Căn 704 là chú Tôn đã về quê dưỡng già. Lỗ nhìn của nhà tôi lại nhìn thẳng ra cửa căn 702. Tôi lại nhìn qua lỗ nhìn một lần nữa. Phát hiện có thể thấy được rồi. Người phụ nữ căn 702 đang khóc. Vì thế đèn cảm ứng hành lang sáng lên. Người phụ nữ trông rất tuyệt vọng. Cô ấy liên tục đập cửa, xin mọi người. Mở cửa đi, mở cửa đi. Mau cho tôi mượn điện thoại. Xin hãy cứu chồng tôi. Mẹ tôi cũng nhìn qua lỗ nhìn, cảm thấy người phụ nữ không có gì bất thường nên định mở cửa. Tôi vội vàng nắm lấy tay mẹ. Vì tôi phát hiện cửa nhà người phụ nữ đó đang mở. Nhưng trong nhà không bật đèn. Trong bóng tối cứu người chồng bị đau tim. Chuyện này bình thường không? Hơn nữa, chúng tôi chưa mở cửa, cũng không đáp lại. Người bình thường sẽ nghĩ rằng nhà tôi không có ai. Nhưng cô ấy không gõ cửa nhà khác, cũng không tìm bảo vệ, cứ đứng đó khóc lóc van xin. Như thể cô ấy chỉ muốn chúng tôi mở cửa. Tôi và mẹ đều toát mồ hôi lạnh. Vài phút trôi qua, người phụ nữ như đã khóc mệt. Tiếng khóc ngày càng nhỏ. Tôi kinh hãi phát hiện lỗ nhìn lại không thể thấy gì nữa. Đột nhiên một tiếng hét chói tai vang lên, kèm theo tiếng lôi kéo rào rạo. Nếu nói rằng mọi chuyện kỳ lạ tối nay đều là nghi ngờ, thì giờ đây gần như chắc chắn rồi. Ngoài cửa chắc chắn có kẻ xấu. Có lẽ chính là tên sát nhân trong bản tin. Người phụ nữ ở căn 702 có thể là công cụ của kẻ sát nhân để dụ chúng tôi mở cửa. Nếu tôi vừa rồi mềm lòng, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng nổi. Tên sát nhân thậm chí dùng đầu để đập cửa nhà tôi. Tôi hoảng sợ đến mức bịt chặt miệng, vội vàng bảo mẹ trốn vào nhà vệ sinh, rồi âm thầm gọi điện báo cảnh sát. Tôi thì tắt âm tất cả điện thoại và chuông báo thức trong nhà. Sau đó di chuyển chiếc ghế sofa nhỏ trong phòng ngủ, đặt chắn gần cửa chính. Khi tôi đang nhẹ nhàng di chuyển ghế ra phòng khách, thì bất ngờ, bà nội tôi đã ra tới phòng khách. Và thậm chí còn đi đến gần cửa chính, định mở cửa cho tên sát nhân. Tôi cảm giác tim mình như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Người phụ nữ kia vừa khóc vừa đập cửa, mà không làm bà thức dậy. Giờ đây, khi tên sát nhân đập cửa bằng đầu, thì bà lại tỉnh. Tôi không còn để ý đến ghế sofa vội vàng chạy về phía cửa. Có lẽ mọi thứ đều là định mệnh. Nhân cạch nhân cửa mở ra. Nhưng không, cửa vẫn chưa hoàn toàn mở. Bà nội không biết cách mở loại cửa phức tạp này. Tuy nhiên, tiếng động khi bà cố mở cửa đã khiến tên sát nhân biết trong nhà có người. Tên sát nhân đập cửa ngày càng dữ dội. Lúc này mẹ tôi cũng đã đến. Mẹ không chỉ báo cảnh sát, mà còn gọi cả bố và bảo vệ khu nhà. Bà nội vẫn thắc mắc hỏi chúng tôi: ai đang gõ cửa thế?
Sao không mở cửa? Tôi đành kéo bà vào phòng ngủ của bà và nói với bà rằng ngoài kia có trộm. Dặn bà không được đi lung tung, hãy đợi bảo vệ và cảnh sát đến. Tiếng đập cửa bất ngờ ngừng lại. Tôi vội vàng nhắn tin cho chị gái ở căn 703. Chị gái ở căn 703 là đồng nghiệp của tôi. Chị ấy làm biên tập video, tôi thì làm kiểm duyệt video. Chúng tôi thường rủ nhau đi chơi, nên tôi biết chị ấy sống một mình. Vân vân, chị có ở nhà không? Đừng ra ngoài nhé. Trong tòa nhà có kẻ sát nhân. Em đã báo cảnh sát rồi. Đừng ra ngoài bằng bất cứ giá nào. Đừng phát ra tiếng động. Tay tôi run rẩy khi gõ những dòng chữ này. Mẹ tôi mang từ bếp ra một con dao, một cây lau nhà, một bình chữa cháy và một sợi xích sắt lớn. Nếu tên sát nhân cố phá cửa, chúng tôi sẽ khóa xích lại. Trong nỗi sợ hãi tột độ, lòng bàn tay tôi đã ướt đẫm mồ hôi. Đột nhiên, tôi chạm vào một nút bấm kỳ lạ. Lúc đó tôi mới nhớ ra, khóa thông minh mà bố thay có chức năng đặc biệt. Nhờ ánh sáng yếu ớt từ chiếc đèn bàn nhỏ, tôi bấm thử cả 3 nút trên khóa cửa. Nút đầu không phản ứng. Khi bấm đến nút thứ 2, màn hình trên khóa cửa đột nhiên sáng lên. Không chỉ có chức năng hiển thị hình ảnh mà còn có chức năng phát lại. Tôi mở chế độ phát lại, rõ ràng thấy được một người đàn ông mặc áo khoác đen bước ra khỏi thang máy. Tóc hắn rất ngắn, nhưng khi hắn cúi đầu, tôi kinh hãi nhận ra hắn không có mặt. Không có mắt, mũi, miệng. Nhìn kỹ hơn thì thấy mặt hắn được che bởi một chiếc mặt nạ da người, khiến các đường nét trên khuôn mặt bị xóa mờ, không thể nhận ra bất kỳ đặc điểm nào có ích. Người đàn ông liếc nhìn về phía căn 701 của tôi, rồi đi thẳng vào cầu thang thoát hiểm. Thời gian trên đoạn phát lại hiển thị chính xác là 1 giờ 45 phút. Tôi giật mình hoảng hốt, vì đó là thời gian tôi thường tan ca về nhà. Công việc của tôi là kiểm duyệt video ca đêm. Thời gian làm việc từ 18 giờ đến 2 giờ sáng. Đồng nghiệp Tiểu Lý của tôi thường đến trước 15 phút để thay ca, nên tôi thường về nhà khoảng 2 giờ sáng. Hôm nay Tiểu Lý cãi nhau với bạn gái, nên đến sớm 1 tiếng thay ca cho tôi. Vì thế tôi về nhà sớm hơn. Nghĩ đến đây, tôi không khỏi rùng mình. Nếu hôm nay tôi tan ca như bình thường, chắc chắn sẽ chạm mặt tên sát nhân này. Hắn sẽ lao ra từ cầu thang thoát hiểm ngay khi tôi vừa mở cửa, xuất hiện ngay sau lưng tôi. Cả gia đình tôi chắc chắn sẽ không thoát được. Hắn nhắm đến tôi. 5 đôi giày với kích cỡ khác nhau ở cửa, chắc chắn đã bị hắn phát hiện. Nhân trong đêm tĩnh mịch, bỗng vang lên một tiếng, cửa sắt mở ra khe khẽ. Là cửa chính của tòa nhà. Có người đến cứu chúng tôi. Mẹ không giấu nổi sự phấn khích, khẽ nói vào tai tôi, bảo vệ đến rồi. Tôi nhíu mày. Bảo vệ khu nhà là ông Trương, hơn 50 tuổi. Tôi không biết ông ấy đến để cứu chúng tôi, hay để làm nạn nhân cho tên sát nhân. Mẹ như nhận ra sự lo lắng của tôi. Đừng lo, đội trưởng bảo vệ mới là một chàng trai trẻ, người đầy cơ bắp. Nhân đinh, nhân một tiếng, thang máy đến. Tôi thầm nghĩ không ổn rồi. Sao bảo vệ lại dạy dột đi thang máy? Nếu mở cửa gặp tên sát nhân, chẳng phải sẽ đối đầu trực tiếp sao? Thế thì toi đời rồi. Qua màn hình chuông cửa, tôi thấy cửa thang máy từ từ mở. May mắn thay, không có ai đứng ở cửa thang máy. Chỉ thấy ông Trương cầm một cây gậy dài, và tay kia cầm một thứ nhỏ như đèn pin, là một cây gậy điện. Không lạ gì khi ông Trương dám bước ra từ thang máy mà không sợ hãi. Nếu tên sát nhân tấn công bất ngờ, chắc chắn sẽ bị làm ngất ngay tại chỗ. Ông Trương trông đầy căng thẳng, thỉnh thoảng phát ra tiếng hừ hừ. Để đảm bảo đèn cảm ứng trong hành lang luôn sáng, tôi nấp sau cánh cửa, vẫn đều đặn gõ nhẹ lên cửa chính, phát ra tiếng để hỗ trợ ông ấy. Ông Trương chậm rãi tiến đến, đi về phía cầu thang thoát hiểm. Dần dần bóng ông ấy khuất đi, chỉ còn nghe thấy tiếng bước chân. Tôi thầm cầu nguyện, mong rằng ông Trương có thể bắt được kẻ xấu. Cảnh sát sẽ đến ngay thôi. Tốt nhất hãy bỏ vũ khí xuống và chạy trốn đi. Nếu không, chờ bị bắt mà thôi. Nhân bốp, nhân rộng ông Trương đột ngột im bặt. Đèn cảm ứng hành lang nhấp nháy vài lần rồi tắt.
Ngay sau đó vang lên tiếng đánh nhau. Tiếng gậy sắt va đập, cùng tiếng nổ lách tách của dòng điện. Hắn bị điện giật ngất rồi. Mau mang dây thừng ra đây. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cầm lấy dây thừng định chạy ra giúp ông Trương trói hắn. Phải trói hắn lại ngay. Nếu không, khi hắn tỉnh dậy sẽ rất nguy hiểm. Hành lang tối om, chỉ có ánh sáng xanh từ biển báo lối thoát hiểm, tỏa ra ánh sáng yếu ớt. Tôi đứng ở cửa cầu thang thoát hiểm nhìn vào bên trong, nhưng không thấy bóng người nào. Dưới ánh trăng mờ, chỉ nhìn thấy giấy bìa cứng và chai lọ vương vãi khắp nơi. Chúng là đồ của chú Tôn ở căn 704 chất đống ở đây. Đột nhiên mẹ hét lên, chạy mau. Mau chạy về đây. Sợi dây thần kinh căng thẳng trong đầu tôi đột nhiên đứt đoạn. Phản xạ tự nhiên, tôi chạy hết sức về phía nhà, không dám ngoảnh đầu lại. Mẹ đứng đợi ở cửa. Ngay khi tôi vào nhà, mẹ lập tức khóa cửa lại. Tôi thở hổn hển từng hơi lớn. Sao thế mẹ? Mẹ ôm ngực, vẻ mặt đầy sợ hãi. Tủ điện. Có người trong tủ điện thì phải. Tôi thấy cánh cửa đó khẽ động. Tôi nắm lấy đôi tay run rẩy không ngừng của mẹ. Liệu mẹ có nhìn nhầm không? Không ai đuổi theo con mà. Mẹ nói không chắc chắn. Chỉ là cảm giác cánh cửa đó hơi động. Tôi vừa an ủi mẹ, vừa giải thích rằng mẹ có thể nhìn nhầm. Không có ai trong cầu thang thoát hiểm. Cả ông Trương và tên sát nhân đều biến mất. Bất kể họ đi lên hay xuống cầu thang, chắc chắn họ không còn ở tầng 7. Bà nội cũng sốt ruột, vài lần run rẩy bước ra hỏi: Trộm đi chưa? Tôi chỉ biết bảo cảnh sát sắp đến và dặn bà vào phòng chờ, đừng ra ngoài. Nhìn thấy bà nội, mẹ như nhớ ra điều gì đó, đột nhiên hét lên: Không ổn rồi. Chìa khóa nhà để ở ngoài. Tôi lập tức hiểu ý mẹ. Lần trước cả nhà đi nghỉ, vì lo rằng khóa thông minh sẽ hết pin, sợ không mở được cửa, chúng tôi đã giấu một chìa khóa cơ ở một chỗ kín đáo gần cửa. Mẹ cố gắng nở một nụ cười yếu ớt. Thôi đừng ra lấy nữa. Dù sao thì tên sát nhân đã bị ông Trương làm ngất rồi. Chúng ta chỉ cần chờ cảnh sát đến là được. Tôi lặng người, vẻ mặt u ám. Nếu ông Trương thắng trong trận đấu đó, tại sao ông ấy không ra ngoài mà lại trốn đi? Hơn nữa, mẹ không nhận ra sao? Kể từ lúc ông ấy hét lên hắn bị điện giật ngất rồi và mau mang dây thừng đến, ông ấy không nói thêm câu nào nữa. Sắc mặt mẹ tái mét. Ý con là người vừa gọi chúng ta không phải ông Trương, là tên sát nhân sao? Chính vì vậy, tôi phải mở cửa lấy lại chìa khóa. Lợi dụng lúc này, tên sát nhân đã đi sang tầng khác. Tôi lấy chìa khóa có thể sẽ không bị phát hiện. Nhưng nếu hắn tìm thấy chìa khóa, cả nhà chúng ta sẽ không còn chỗ trốn, chắc chắn sẽ chết. Bà nội, chìa khóa nhà để ở đâu? Bà giấu ở chỗ nào gần cửa? Chìa khóa để trong đôi giày da. Ở dưới miếng lót chân trái. Mẹ, giúp con giữ cửa. Nếu có chuyện gì, hãy mở cửa cho con vào. Nhanh chóng nhé. Tủ giày được đặt ở hướng ngược lại với cửa chính. Vì vậy tôi buộc phải ra ngoài mới tìm được chìa khóa. Tôi mở hé cửa, quan sát kỹ lưỡng trong bóng tối không thấy động tĩnh, rồi rón rén bước ra ngoài. Trong bóng tối, tôi sờ thấy đôi giày bằng da. Dưới miếng lót chân trái, tôi sờ kỹ từng chút một, nhưng không có chìa khóa. Đúng lúc này, tôi cảm thấy một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng, như thể có thứ gì đó đang nhìn chằm chằm vào tôi. Trán tôi bắt đầu dịn mồ hôi lạnh. Tôi không ngừng tự nhủ, đừng hoảng loạn. Tôi tiếp tục kiểm tra chiếc giày bên phải. Cuối cùng, dưới miếng lót giày bên phải, tôi đã tìm thấy chiếc chìa khóa. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng rồi một ý nghĩ lạnh gáy nảy lên trong đầu. Liệu có phải bà nội nhớ nhầm không? Bà luôn có thói quen để đồ ở bên trái. Chìa khóa ở quê, đồ vật quý giá hay thư từ quan trọng đều giấu trong khe gạch bên trái, trong đất của chậu cây bên trái, hoặc dưới tảng đá bên trái. Nhưng nếu bà không nhớ nhầm, thì ai đã đặt nó vào chiếc giày bên phải? Tôi không dám nghĩ, chỉ muốn nhanh chóng quay về nhà. Không ngờ ngay lúc này, đèn cảm ứng hành lang bất ngờ bật sáng.
Tôi liếc nhìn về phía cửa tủ điện. Đó chính là tên sát nhân đeo mặt nạ da người. Thì ra hắn chưa bao giờ rời đi. Hắn đã trốn trong tủ điện suốt thời gian qua. Tôi lập tức nhảy dựng lên, quay người định chạy về nhà. Nhưng tên sát nhân đã lao thẳng về phía tôi. Tôi mất bình tĩnh, lỡ va mạnh vào bức tường bên trái cánh cửa. Tên sát nhân cũng lao hụt. Mẹ đứng bên trong cửa. Đúng lúc đó, bà kéo tôi vào trong. Cho đến khi an toàn trở về nhà, tôi vẫn chưa hoàn hồn. Mẹ vừa lo lắng vừa sợ hãi. Cố thêm chút nữa, cảnh sát sẽ đến ngay thôi. Tôi nhìn ra ngoài cửa về phía tên sát nhân. Hắn đang cúi thấp, lượn lờ xung quanh. Hắn đang tìm gì đó. Không ổn rồi, chìa khóa đâu? Chắc là lúc tôi va vào tường, đánh rơi mà không nhận ra. Một tiếng sấm vang lên trong đầu tôi. Lần này thì thật sự xong rồi.